Tại sao một vùng đất vốn nổi tiếng vì suối nước nóng và đồng bằng xanh mướt lại ẩn chứa bên trong những dòng thác đẹp đến mức khiến người ta phải đổi cả lịch trình chỉ để ghé qua một lần? Điều gì đang xảy ra bên dưới lớp mây dày của vùng Đông Bắc Đài Loan? Và tại sao khi nhìn từ vệ tinh, những thác nước ở Nghi Lan không chỉ là điểm du lịch mà giống như những mạch máu đang nuôi sống cả một vùng đất? Hôm nay, Hoduvi Discovery sẽ cùng bạn trở vào đất liền Nghi Lan để lần theo từng dòng chảy từ trên cao và giải mã những thác nước nổi tiếng nhất nơi đây. Nhưng hãy xem đến cuối video, vì càng đi sâu vào những khu rừng này, càng xuất hiện những tọa độ mà ngay cả nhiều người Đài Loan cũng chưa từng đặt chân đến. Vì sao Nghi Lan có nhiều thác nước đến vậy? Từ trên quỹ đạo, Nghi Lan hiện ra như một chiếc bát xanh khổng lồ, được bao bọc bởi núi non trùng điệp. Ba mặt là núi, một mặt mở ra Thái Bình Dương. Và chính cấu trúc đặc biệt ấy đã biến nơi đây thành một cỗ máy tạo nước tự nhiên. Những đám mây ẩm từ đại dương bị chặn lại bởi dãy núi. Chúng ngưng tụ đổ mưa, rồi hàng trăm con suối nhỏ hình thành. Chúng len qua khe đá, xẻ rừng và lao xuống, tạo thành những tầng thác kỳ vĩ. Nhưng câu hỏi là, giữa hàng trăm dòng thác ấy, vì sao có những nơi trở thành biểu tượng? Nếu chỉ được chọn một thác nước duy nhất để đại diện cho Nghi Lan, thì đó gần như chắc chắn là thác Ngũ Phong Kỳ. Tên gọi Ngũ Phong Kỳ nghe như một cái tên cổ tích. Và thực ra, nó bắt nguồn từ chính địa hình nơi đây. Phía sau thác là 5 đỉnh núi dựng đứng. Nhìn từ xa, những đỉnh núi ấy giống như 5 lá cờ khổng lồ đang tung bay giữa trời. Từ vệ tinh, 5 đường gờ núi hiện lên rất rõ, như một bàn tay thiên nhiên đang khum lại, ôm lấy dòng nước trắng ở trung tâm. Có lẽ cũng vì thế, người ta không chỉ đến đây để ngắm một thác nước, mà để cảm nhận cảm giác đang bước vào một nơi được chính thiên nhiên đặt tên. Nhưng Ngũ Phong Kỳ không phải chỉ có một tầng nước. Nó là một hành trình gồm 3 tầng thác liên hoàn, và mỗi tầng lại mang đến một cảm giác hoàn toàn khác. Tầng thứ nhất nằm gần lối vào nhất. Dễ chạm tới. Dòng nước không quá dữ dội, đổ xuống một hồ nước nhỏ trong veo. Nơi đây giống như lời chào đầu tiên của núi rừng, êm dịu, mát lạnh, đủ để khiến người ta dừng lại thật lâu. Nhưng nếu tiếp tục bước lên, qua những bậc đá len giữa bóng cây, âm thanh bắt đầu thay đổi. Tiếng nước lớn hơn, không khí lặng ngơ. Và rồi, tầng thác thứ hai hiện ra. Cách khoảng 30 mét. Dòng nước lao xuống mạnh mẽ, vỡ tung thành hàng ngàn hạt sương nhỏ. Đứng ở đài quan sát, bạn không chỉ nhìn thấy thác, bạn cảm nhận được nó. Những làn hơi nước chạm vào mặt, môi trường ẩm, tiếng đá và nước pha vào nhau. Một khoảnh khắc rất khó diễn tả, như thể thiên nhiên đang nói chuyện trực tiếp với bạn. Nhưng phần thưởng lớn nhất vẫn còn ở phía trên. Con đường bắt đầu dốc hơn, rừng dài hơn, và số người đi tiếp bắt đầu ít lại. Đó là lúc bạn biết mình đang tiến gần đến nơi đặc biệt nhất. Tầng thác thứ 3, ẩn sâu trong núi, cao gần 50 mét. Hùng vĩ nhất, mạnh mẽ nhất, và cũng đẹp nhất. Dòng nước trắng xóa đổ thẳng từ vách đá cao xuống, như một dải lụa khổng lồ treo giữa rừng xanh. Từ trên cao, đây chính là điểm sáng nhất trong toàn bộ khu vực. Một vết cát trắng nổi bật giữa màu xanh bất tận. Nhưng điều bất ngờ lại nằm rất gần đó. Ngay khi người ta còn đang chìm trong tiếng thác, chỉ cách đó không xa, lại xuất hiện một không gian hoàn toàn đối lập. Không còn tiếng nước ầm vang, không còn nhịp chân vội vã, chỉ còn sự tĩnh lặng.
và một công trình tôn giáo đang nép mình bên sườn núi. Nhà thờ Đức Mẹ Ngũ Phong Kỳ, nơi tiếng nước và lời cầu nguyện gặp nhau. Có lẽ hiếm nơi nào bạn có thể vừa nghe tiếng thác đổ, vừa nhìn thấy tượng Đức Mẹ Maria đứng lặng giữa núi rừng. Nhà thờ Ngũ Phong Kỳ, một trong những nhà thờ có thiết kế biểu tượng độc đáo nhất Đài Loan. Thoạt nhìn, công trình này như đang lơ lửng giữa không gian, được nâng lên trên 4 khối nền vững chắc. Ý tưởng ấy xuất phát từ một câu trong Kinh Thánh: đền thờ của Chúa được xây trên nền tảng. Nhưng điều khiến nơi này thật sự khác biệt lại nằm bên trong. Toàn bộ không gian nội thất được thiết kế bằng gỗ, uốn thành hình quả trứng khổng lồ, biểu tượng của sự khai sinh và sự sống mới. Bước vào bên trong, người ta có cảm giác như được bao bọc trong một không gian rất ấm, rất yên, hoàn toàn đối lập với tiếng thác dữ dội vừa nghe bên ngoài. 7 ô cửa thông gió không chỉ để đón ánh sáng và điều hòa nhiệt độ, mà còn tượng trưng cho 7 ngày sáng thế trong Kinh Thánh. Khi ánh nắng xuyên qua những khe ấy, cả không gian như biến thành một nơi cầu nguyện giữa rừng, nơi ánh sáng và bóng tối cùng kể một câu chuyện. Và có lẽ đó là lý do khiến người ta không muốn rời đi quá nhanh. Bởi hiếm nơi nào bạn có thể trải nghiệm hai cảm xúc đối lập chỉ trong cùng một điểm đến. Vừa cảm nhận sức mạnh của thiên nhiên ở thác Ngũ Phong Kỳ, vừa tìm thấy sự tĩnh lặng trong nhà thờ Ngũ Phong Kỳ. Nhưng nếu vẻ hùng vĩ của Ngũ Phong Kỳ là điều ai cũng biết, thì Nghi Lan vẫn còn một dòng thác khác, gần gũi hơn, nhưng không kém phần cuốn hút. Một con đường nhỏ xuyên rừng, một âm thanh nước đổ vọng ra từ xa. Liệu có nơi nào mà thiên nhiên đủ đẹp để người ta không cần phải chinh phục, chỉ cần chậm lại để cảm nhận? Từ Vệ Tinh, con đường dẫn vào thác Tân Liêu hiện ra như một sợi chỉ nhỏ xuyên qua rừng. Không ngoằn ngoèo dữ dội, không hiểm trở, nhẹ nhàng, dễ tiếp cận. Nhưng đừng để sự dễ dàng đánh lừa bạn, bởi ở cuối con đường ấy là một màn nước đổ xuống đầy sức sống. Dòng nước mệnh trắng xóa bao quanh là cây xanh và không khí mát lạnh. Đây là kiểu nơi mà người lớn thấy thư giãn, trẻ em thấy vui, người yêu thiên nhiên thấy đủ đầy. Một câu hỏi thú vị: liệu một điểm đến có cần thật khó chinh phục mới trở nên đáng nhớ? Hay đôi khi, điều tuyệt vời nhất là một nơi ai cũng có thể chạm tới? Càng đi sâu vào Nghi Lan, đám đông bắt đầu biến mất. Những chiếc xe du lịch ít dần, tiếng người nhỏ lại. Và bạn đến với thác Hồ Động, một thác nước ít nổi tiếng hơn, nhỏ hơn, nhưng có thứ mà nhiều nơi không có: sự yên tĩnh. Từ Vệ Tinh, nó gần như bị rừng che khuất hoàn toàn, như một bí mật, một tọa độ không muốn bị phát hiện. Đến đây, bạn có thể ngồi hàng giờ chỉ để nghe tiếng nước chảy. Không làm gì cả, không cần check-in, không cần đăng ảnh, chỉ ngồi và thở. Trong một thế giới ngày càng ồn ào, liệu sự yên tĩnh có trở thành một thứ xa xỉ? Nhưng nếu bạn thích cảm giác đi đến nơi không nhiều người từng tới, thì thác Kim Nhạc sẽ khiến bạn phấn khích. Từ Vệ Tinh, đường đến thác Kim Nhạc không rõ ràng. Rừng dày hơn, địa hình gắt hơn, như thể thiên nhiên đang thử lòng người. Và đó chính là lý do ít người đến đây. Nhưng những ai đã đến đều nhớ mãi. Dùng thác kéo đổ thẳng xuống như một dải lụa trắng, bao quanh là rừng sâu, không hàng quán, không biển quảng cáo, không âm thanh nhân tạo, chỉ có bạn và thiên nhiên. Câu hỏi là giá trị của một hành trình nằm ở điểm đến hay ở những gì bạn phải vượt qua để chạm tới nó? Không phải thác nào cũng cần hùng vĩ, không phải nơi nào cũng cần ghi choáng ngợp. Thác Sơn Tử là minh chứng. Một thác nhỏ êm hơn hiền hơn,
nhưng đẹp theo cách riêng. Nhìn từ vệ tinh, đó chỉ là một nét trắng mảnh, rất dễ bị bỏ qua. Nhưng chính vì thế, những ai dừng lại thấy mình được thưởng. Có những nơi không làm bạn vô, mà làm bạn dịu xuống. Và đôi khi đó mới là thứ ta cần. Từ vệ tinh nhìn xuống, những thác nước ở Nghi Lan giống như những mạch nước nhỏ, nhưng khi ghép lại, chúng kể một câu chuyện lớn hơn. Câu chuyện về mưa, về núi, về rừng, về cách thiên nhiên âm thầm tạo nên vẻ đẹp. Và cũng là câu chuyện về con người, biết giữ lại những gì vốn đã đẹp. Có lẽ, đó là điều khiến Nghi Lan đặc biệt. Đừng quên theo dõi Hoodoo Discovery, vì hành trình khám phá Nghi Lan từ vệ tinh, vẫn còn những bí mật khác đang chờ được hé lộ. Bây giờ thì Hoodoo xin chào tạm biệt để quay về vũ trụ bao la, chuẩn bị cho chuyến bay tiếp theo đấy ạ.